Em xin chào cả nhà. Hôm nay em xin phép được hướng dẫn mọi người cách ủ đất trồng rau trên sân thượng. Hôm nay em sẽ hướng dẫn mọi người ủ đất là bằng bột đỗ tương hoặc là bằng bã đậu. Chúng ta mua rất rẻ ở hàng làm đậu. Nguyên liệu trộn đất hôm nay gồm có những thứ như sau, như đây là bột đỗ tương, em dùng bột đỗ tương chứ em không dùng bã đậu. Tro chấu hun, mùn dừa. Trên này là những gói nấm đối kháng, Trichoderma, men emúc, và gói này là gói gói này là gói đổ bồn cầu đấy. Hai gói này là hai gói đổ bồn cầu được hết này. Mình ở nơi nào mình không có thì mình dùng cứ ra hàng bảo bán cho gói đổ bồn cầu là được, chứ không nhất thiết là phải ba cái loại này. Bởi vì gói đổ bồn cầu nó sẽ phân hủy nhanh hơn xác bã động thực vật. Còn gói nấm Trichoderma này thì nó sẽ chỉ là phân hủy xác bã động vật, xác bã thực vật thôi, chứ không phân hủy xác bã động vật. Và nó cũng có cả nấm đối kháng để phòng các loại bệnh nấm trong đất gây hại cho cây trồng. Thì mình dùng thêm những cái chế phẩm vi sinh ứng dụng này thì nó sẽ phân hủy nhanh hơn và mạnh hơn, khử mùi hôi. Bởi vì là khi mà dùng bã đậu hoặc là bột đậu tương thì nếu mà ủ quá nhiều thì sẽ gây ra mùi rất khó chịu. Ủ đất bằng bột đậu tương hoặc bã đậu này thì rất là rẻ, nhất là bã đậu ủ rất là rẻ, nhưng mà sẽ gây ra mùi khó chịu nếu mà ủ quá nhiều, và cây sẽ chết sót khi bã đậu hoặc là bột đậu tương chưa phân hủy hết. Nên hôm nay em sẽ hướng dẫn mọi người cách ủ bã đậu hoặc bột đậu tương vào ngay thùng trồng rau không có mùi, để làm sao mà không có mùi, không gây chết sót cây và rau khi trồng trên chậu. Đối với mỗi thùng cá hồi trộn đất thì mình sử dụng khoảng vào hơn 1 lạng, gần 2 lạng bột đỗ tương. Thì nếu mà dùng bã đậu thì cũng tầm ý, nhưng mà bã đậu là nó sẽ ướt, thì phải trộn bã đậu với cả cái tro chấu hun này để cho nó khô tơi lại, xong cái đầu mới giải đều lên đất này, thì nó không bị bết lại một chỗ, mình sẽ dễ đảo hơn. Đầu tiên mình đổ bột đỗ tương vào thùng. Sau đó rắc một ít nấm Trichoderma, rắc một ít. Sau đó ta rắc thêm một ít cái men vi sinh emúc này để nhanh phân hủy và không có mùi. Này, bột trắng này, đi vôi bột đây. Tiếp theo là mình đổ tro chấu hun, vừa bổ sung kali cho đất, vừa làm tơi xốp đất. Đó là mùn dừa để làm tơi xốp đất. Không có mùn dừa thì ta dùng chấu hun, chấu tươi.
thứ một tí cho tôi xốp đất lại. Men vi các loại men thì chắc hết rồi, bây giờ là đổ hết vào, ta đảo hết đất lên, đảo đều đất lên. Khi đã đảo đều xong rồi, nhưng mà cái bột đỗ tương mình đảo đều đất này sẽ có một phần là nó nổi lên mặt đất, thì mình sẽ dùng đất cũ ở thùng bên cạnh phủ một lớp lên, phủ kín mặt thùng luôn, một lớp mỏng khoảng 1 cm. Sau khi đã phủ xong lớp mỏng đất cũ để tránh gây mùi thì ta lại rắc thêm một ít nấm Trichodema này ở trên bề mặt đất để khử trùng, để diệt các cái mầm bệnh nấm ở cái đất cũ. Sau đó ta cho thêm một ít phân bò, phân chuồng 2 mục. Có phân gì thì các bạn cho phân lý. Cho một ít thôi. Tại vì là ở dưới mình đã ủ bột đỗ tương là rất là tốt rồi. Cho một ít. Rắc gọi như là rắc gia vị thôi. Để khi mà mình về sau mình gieo cấy là cây con nó có phân, có chất trên bề mặt và ăn để phát triển. Khi mà nó đã phát triển lớn rồi thì bộ rễ nó khỏe, nó sẽ đâm xuống ăn được chất mình ủ ở dưới. Sau cùng là ta tưới nước ẩm. Nếu đất các bạn đã ẩm sẵn rồi thì không cần tưới nữa. Các thứ nó sẽ hút ẩm từ đất ra là vừa. Chứ không, mà đất ẩm rồi trộn xong rồi tưới thêm nước nữa thì nó thành bết quá.
đất ủ bột đậu tương sau 3 hoặc 4 ngày thì chúng ta nên mở ra, chúng ta đảo một lần, đảo tơi lại một lần. Như đây em vừa đảo tơi hai cái thùng này rồi, em mới nhớ ra là em quay clip để hướng dẫn, để nhắc mọi người. Thì đây còn một thùng này em chưa đảo, thì có cái nó sau 3-4 ngày nó sẽ có các mốc trắng này, mọi người nhìn kỹ là thấy các mốc trắng này. Đấy, mốc trắng trắng như kiểu đất bị mốc, thì đấy là cái nấm Chicho nó đang phát triển mạnh và đang phân hủy bột đậu tương hoặc là bã đậu. Thì sau 3-4 ngày chúng ta mở ra, chúng ta đảo một lần. Và nếu đất có khô quá thì chúng ta lên tưới ẩm. Đảo xong chúng ta tưới ẩm lại sau khoảng 1 tuần, 7 ngày, 7-8 ngày. Sau khoảng 1 tuần 7-8 ngày thì nó nguội đất rồi, là chúng ta bắt đầu tiến hành trồng rau hoặc là sử dụng được cái đất ý. Đấy, đất đang lên men 3-4 ngày đấy, 4 ngày của em 4 ngày này, lên men rất là mạnh. Bây giờ đảo lên lúc này đất nó sẽ sờ, nó sẽ hơi ấm ấm, sờ sẽ hơi ấm ấm. Đảo cho nó tơi lên, cho nó thoát hơi lên. Cái này là nấm Chicho để ma, đấy là vi sinh vật, nên là phải đảo tơi lên. Đảo tơi lên thì nó có oxy, nó hoạt động tiếp và nó nhanh phân hủy hơn. Đây này, nhìn này, nấm mốc trắng ra đây, đấy chính là cái nấm Chicho nó đang phát triển mạnh. Đấy, thì chúng ta đảo tơi lên. Nếu khoảng 7-8 ngày sau là sờ đất này, đảo lên sờ đất nó nguội là dùng được. Còn cái nấm trắng kia là khả năng là nó cũng hết dần. Nếu khô quá, đất khô quá thì chúng ta nên tưới ẩm lại, tưới ẩm thôi chứ đừng tưới nhiều sũng quá thế là nó lại phản tác dụng ngay đấy, nó chậm phân hủy. Tưới ẩm chỉ đủ ẩm này, sờ này, đấy, sờ ướt ra bàn tay là được này. Chứ tưới nhiều nước quá nó sũng lại, nó bết lại, nó vi sinh vật hoạt động kém. Và đất là lại bết đất, trồng rau sợ chết sót. Vậy là em đã hướng dẫn xong cả nhà mình cách ủ đất bằng bột đậu tương hoặc bã đậu một cách đơn giản nhất tại thùng. Cuối cùng mình đậy nắp này ủ trong vòng 1 tuần và có thể dùng được. Video của em đến đây là hết. Xin chào, em xin chào cả nhà. Hẹn gặp lại cả nhà ở những chương trình sau. Em cảm ơn.